Yêu ma hùng cực, thiên hạ nguy nan, ta muốn tiên phong, vững bước chèo thuyền. Làm màu mè thế này chắc là muốn tranh đồ đệ với ta rồi. Hơi thở của món trang sức câu diên thần thoại này là của ai? Món đồ đầu tiên tại Trung Châu, món này thật xứng tầm. Ngươi chính là Cầu Thánh, một kiếm nuôi ma, thực lực thật đáng sợ. Đa tạ đạo hữu, lần đầu gặp mặt, dám hỏi đạo hữu từ đâu tới tìm Cầu Thánh? Có chuyện gì vậy? Sư phụ hắn nhờ ta đưa hắn tới Trung Châu rèn luyện. Hóa ra là chí hữu của Mộng Du. Tính ra cũng sắp đến ngày diễn ra Chư Thiên Đại Kế rồi. Lúc đó có thể cùng các đệ tử tham gia của chúng ta lên đường. Chư Thiên Đại Kế tại Trung Châu. Trung Châu là vùng đất phồn thịnh nhất của tu tiên giới. Nơi đó không chỉ có các tông môn lớn, linh lực dồi dào, mà còn có vô số câu duyên giúp người ta một bước lên mây. Còn Chư Thiên Đại Kế là cuộc tỉ thí giữa các tông môn đỉnh cao của ngũ vực. Nghe nói người giành được vị trí đứng đầu sẽ được bậc thái đấu ngự yêu sư trong truyền thuyết điểm hóa. Huyền Minh Thánh Địa dù bị trọng thương, nhưng Xích Lê lão tổ vẫn luôn chưa lộ diện. Em rằng đang âm mưu chuyện rất lớn, không được bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào để nâng cao tu vi. Sư tỷ, tỷ coi đệ có bao nhiêu cái dạ dày vậy? Cái này cũng chẳng phải dành cho đệ, là đệ để lại cho sư phụ già của đệ. Sư phụ mỗi lần Vân Du trở về, đệ đều sẽ chuẩn bị một bàn thức ăn thật lớn cho người. Nhỡ khi người về mà đệ vẫn đang ở Trung Châu, không chuẩn bị trước thì người chẳng phải sẽ bị đói sao? Người tu tiên không cần phải ăn uống. Đệ đâu phải không biết, chỉ là tại sao sư phụ lại bỏ mặc đệ cho người khác chứ? Người không về nữa sao? Không cần đệ nữa sao? Quả nhiên sư tỷ đã hiểu được dụng ý này của sư phụ. Nhưng sư phụ nhất định sẽ trở về. Nếu sư phụ không về, tỷ sẽ đưa đệ đi tìm người. Không cần tỷ giúp, đợi đệ thức tỉnh thủ hộ linh xong, sẽ đích thân bắt người về đây. Được. Chuyến đi này đường dài đằng đẵng, phải hết sức cẩn thận. Đa tạ sư tổ dạy bảo, đệ tử xin ghi nhớ. Đệ tử xin phép đi trước. Sao huynh lại bám theo tham gia Chư Thiên Đại Kế vậy Thương sư huynh? Đại sư huynh và đại sư tỷ đều đang bế quan tu luyện. Việc này đương nhiên phải đến lượt. Bộ mặt số 1 của Thái Ất Thánh Địa ta xuất mã rồi. Nhắc mới nhớ, đây là lần đầu tiên đệ đi xa như vậy. Có chút mong đợi đấy. Đường này là do ta mở, cây này do ta trồng. Muốn đi qua đây. Hóa ra là người à, ta cứ tưởng là cái gầu giảm tốc chứ. Thế giới ngự yêu chia làm 5 vùng: Đông Châu, Tây Hoang, Nam Vực, Bắc Quận và Trung Châu. Trong đó, Trung Châu là nơi phồn thịnh nhất. Không chỉ xuất hiện nhiều ngự yêu sư mạnh mẽ, mà còn có vô số nhân tài kiệt xuất. Trên đường Cầu Thánh tới Trung Châu, hắn đã gặp một kẻ tự xưng là con trai người giàu nhất Trung Châu đang chặn đường cướp bóc. Các vị đại hiệp xin hãy làm ơn, tha cho tôi một mạng đi, tôi không dám nữa đâu. Con trai người giàu nhất Trung Châu mà lại đi làm cướp để trải nghiệm cuộc sống sao? Thiếu gia thật có nhã hứng. Tôi bị bọn cướp lấy hết sạch tiền đồ rồi. Bất đắc dĩ tôi mới phải dùng đến hạ sách này. Không ngờ vụ đầu tiên đã đụng phải các vị rồi. Sao? Gặp chúng ta thì xui xẻo lắm à?
Cầu thánh, xử lý tên tiểu tặc này thế nào đây? Chỉ cần đệ nói một câu. Nơi này non xanh nước biếc, cứ để hắn ở đây tự sinh tự diệt đi. Cha ơi, tôi nghe nói các đại hiệp định tới Trung Châu tham gia chư thiên đại kế. Cho tôi đi cùng với, việc gì tôi cũng làm được hết. Tu vi của tên này cũng chỉ hơn 20 cấp, nhưng trang phục trên người trông có vẻ rất đắt tiền. Nhỡ đâu, ý tôi là nhỡ đâu. Đừng có ồn ào nữa, còn nói nữa là ta ném người xuống đó. Đến nơi rồi. Đây chính là Trung Châu. Trung Châu. Sau khi chư thiên đại kế kết thúc, hãy đến Tàng Kiếm Phong tìm ta. Tàng Kiếm Phong. Không ngờ lại là Tàng Kiếm Phong, thế lực đỉnh cao của Trung Châu. Tàng Kiếm Phong này nổi tiếng lắm sao? Nổi tiếng, vô cùng nổi tiếng luôn. Bắc quận năm xưa nhờ kiếm pháp mà lừng danh thiên hạ, còn được gọi là kiếm Bắc quận. Nhưng sau khi Tàng Kiếm Phong xuất thế, không còn ai nhắc đến kiếm Bắc nữa, chỉ bởi vì một mình Tàng Kiếm Phong chủ đã đánh bại toàn bộ Bắc quận. Một truyền thuyết hào hùng như thế mà các người lại chưa từng nghe qua sao? Ha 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 ha, cúi chào. Đây chẳng phải là Phú Hữu Tài, con trai người giàu nhất Trung Châu sao? Mất tích nửa tháng nay, mọi người cứ tưởng người đã ra đi rồi chứ. Hóa ra đúng là con trai người giàu nhất thật. Mấy tên nhà quê đi bên cạnh ngươi là ai vậy? Là đám tùy tùng mới của ngươi hả? Ồ, còn có cả một tên phàm nhân nữa này. Vừa không vừa ý đã ra tay, thật là quá ngang ngược. Ai nắm đấm mạnh hơn, người đó chính là đạo lý. Trung Châu của nhiên cao thủ như mây, tùy tiện gặp một người cũng là cấp đại tông sư. Ha ha, ha ha. Phú Hữu Tài, đám phế vật này đúng là rất hợp với người đấy. Lão gia, dọn dẹp luôn cả lũ chúng nó đi. Bạch Các Sử, Linh Hy Nhất Bàn. Lúc nãy chỉ là thử thôi. Lầm bầm cái gì thế? Thần hồn trấn nhiếp. Tuy đánh nhau rất kịch liệt, nhưng hắn đã làm bị thương thiếu gia của Kiếm Nam gia rồi. Em rằng Kiếm Nam gia sẽ không để hắn sống yên ổn đâu. Kiếm Nam gia là một trong những gia tộc tu tiên hàng đầu ở Trung Châu. Không chỉ thế lực trải khắp nơi, mà trong tộc còn có mấy vị ngự yêu sư cấp thần thoại trấn giữ. Sao ngươi không nói sớm? Ngươi cũng có hỏi đâu. Nhưng các vị cứ yên tâm, chỉ cần các vị bảo vệ tôi về đến đỉnh đô, cha tôi chắc chắn sẽ bảo vệ các vị chu toàn. Việc đăng ký tham gia chư thiên đại kế cũng diễn ra ở đỉnh đô. Cứ để hắn đi theo thêm một đoạn đường nữa vậy. Phế vật, đúng là một lũ phế vật. Chẳng phải đã nói là thuê người khiến nó không bao giờ quay về được nữa sao? Chuyện này tôi cũng không rõ lắm. Tôi đã giao cho đám thuộc hạ đi xử lý rồi. Không ngờ bọn chúng lại chỉ tìm được mấy tên thổ phỉ. Chuyện quan trọng thế này mà người cũng giao cho đám thuộc hạ sao?
Vậy cái ghế của ngươi cũng để đám thuộc hạ lên ngồi luôn đi. Còn tên nhà quê đó nữa, dám làm ta mất mặt. Đáng ghét thật. Ta phải về nhà bảo cha ta xử lý hết bọn chúng. Trải qua vài ngày, đám người cầu thành cuối cùng cũng đến được Đình Đô. Ngay khi mọi người chuẩn bị chia tay Phù Hữu Tài, cầu thành bỗng thấy trong đám đông xuất hiện một bóng dáng vô cùng quen thuộc. Huyền Minh Thánh Tử. Đúng là âm hồn bất tán, đuổi mãi không đi. Hắn rất có khả năng đã khôi phục lại tu vi rồi. Hắn đến đây cũng là để tham gia chư thiên đại kế sao? Nếu còn đụng phải hắn, ta nhất định sẽ khiến hắn phải trả giá đắt. Mọi chuyện phải hết sức cẩn thận. Hắn dám nghênh ngang xuất hiện trước mặt chúng ta như vậy, chắc chắn là có âm mưu gì đó. Lũ lợn đất Nam Vực, cút ra đây chịu phạt ngay cho ta. Nếu giờ chưa đụng vào được Phú Hữu Tài, vậy thì lấy các ngươi ra khai đào trước vậy. Đang lo không có chỗ nào để vận động, tiện thể tới đây cho ta giãn gần cốt chút đi. Kiến Nam thiếu chủ là khách quý từ xa tới. Với tư cách là chủ nhà, chúng tôi nên chiêu đãi thật tốt. Gia chủ Phú Gia, Phú Đa Kim. Kính Đình Tông, các vị cứ xem cha tôi bảo vệ mọi người thế nào nhé. Cẩu Thánh, Cẩu Tịch, cứ để tôi. Dù cha tôi tu vi không được cao cho lắm, nhưng cha tôi lại có rất nhiều tiền. Trời đất ơi! Thiếu chủ, đối phương đông người thế mạnh. Nếu đánh bây giờ thì em là không có lợi cho chúng ta. Thái Ất Thánh Địa, hãy đợi đấy cho ta. Sau này sẽ có trái đắng cho các người ăn thôi. Trong phủ đã chuẩn bị sẵn chỗ nghỉ ngơi cho các vị rồi. Liệu có thể cho phép tôi được làm tròn bổn phận của chủ nhà không? Cung kính không bằng tuân mệnh. Truyền thuyết kim sắc. Đa tạ các vị đã hộ tống khuyển tử trở về Đình Đô. Trước đó nó không nói một lời đã bỏ nhà ra đi. Nó là muốn đi tìm cao nhân ẩn giật để bái sư tu tiên. Sau đó thì bạt vô âm tín khiến tôi vô cùng lo lắng. May mắn thay lại gặp được các vị, nó mới có thể bình an trở về đây. Cứu mạng với. Chỉ là chuyện nhỏ thôi mà. Các vị chắc hẳn cũng đến để tham gia chư thiên đại kế đúng không? Chư thiên đại kế cứ 5 năm lại tổ chức một lần. Nội dung khảo hạch mỗi lần đều không giống nhau. Không biết năm nay sẽ như thế nào đây? Phú Gia là một trong những bên tài trợ cho đại kế lần này. Tôi cũng có biết được đôi chút thông tin. Tôi cũng không úp mở nữa. Chỉ cần các vị có thể đưa con trai tôi cùng tham gia chư thiên đại kế, tôi sẽ nói cho các vị biết. Tu vi của cậu ta, em rằng vừa mới vào đã gặp chuyện không hay rồi. Trong chuyện này có nhiều điều bất đắc dĩ. Con trai tôi cũng giống tôi, đều không có thiên phú, nhưng nó lại vô cùng si mê việc tu luyện. Vì nó, tôi chỉ có thể nhờ vào các vị như thế này thôi. Chư thiên đại kế này vốn đầy dẫy nguy hiểm. Nếu các vị có thể bảo vệ con trai tôi bình an cho đến khi đại kế kết thúc, tôi nguyện sẽ dâng lên Thái Ất Thánh Địa vài tòa long mạch cực phẩm và vài vùng động thiên phúc địa.
和几处洞天福地。 Chốt đơn. Nhưng đừng có hiểu lầm nhé, chẳng qua là do ta lương thiện mà thôi. Còn nữa, đừng để khuyển tử biết chuyện này. 臣子知晓此事， Chỉ có thể hai bên chúng ta biết thôi đấy.